Người phụ nữ xuyên không từ phòng ngủ vào tiểu thuyết niên đại. Chỉ cần phản đối việc về nông thôn, sẽ bị xà nhà rơi trúng đăng suất, bị đồ vật đè đăng suất, bị xe tông bay, vong lặp không hồi kết. Từ Thanh Lan, cô tưởng mình là ai? Chẳng qua lại đăng ký cho cô về nông thôn thôi mà. Làm bộ làm tịch cho ai xem chứ? Còn dám dở thói. Cái đồ quỷ quyệt này làm cả nhà không yên. Tao đánh chết cái đồ báo đời này. Từ Thanh Lan mở mắt ra, thấy ngay một cây gậy vụt tới, nhắm thẳng vào cô mà đập. Theo phản xạ, cô liền đạp mạnh tới, nhanh chóng lao tới, ghi chặt cổ người phụ nữ kia. Trong tay bỗng nhiên xuất hiện một dụng cụ, dùng nó tiễn đi. Đang cảm động thì một đoạn xà nhà rơi thẳng xuống. Từ Thanh Lan còn chưa kịp vào không gian, đã bị xà nhà đè đăng suất. Khoảnh khắc trước khi mất ý thức, trong đầu hiện lên đoạn ký ức không phải của cô. Từ Thanh Lan là nhân vật phụ xấu số chuyên bám đuôi trong tiểu thuyết Họ Mạc. Lại xuyên sách rồi, trở thành nhân vật phụ xấu số trong tiểu thuyết niên đại cầu huyết, bị gia đình mẹ kế đánh mắng đầy đọa. Còn đăng ký cho nguyên chủ về nông thôn và ám luôn khoản trợ cấp về nông thôn của cô. Nguyên chủ phản kháng lần đầu liền bị đánh đăng suất. Mà Từ Thanh Lan lại tỉnh lại lần nữa. Từ Thanh Lan, cô tưởng mình là ai? Nghe được giọng nói quen thuộc, Từ Thanh Lan theo phản xạ rút dụng cụ ra. Lại cho người ta đăng xuất rồi à? Cho người ta đăng xuất xong thì xà nhà. Từ Thanh Lan lập tức tránh đi. Ngay khi cô vừa thả lỏng, mái nhà sập xuống. Vãi thật, lại đăng xuất nữa rồi. Nguyên chủ cũng đăng xuất theo luôn. Còn thiên lý nào nữa không? Lại mở mắt ra. Từ Thanh Lan, cô tưởng mình là ai? Lại nghe câu này, Từ Thanh Lan không tin tà, trực tiếp xử lý mẹ kế tại trận. Chẳng chờ xà nhà rơi xuống, cô lập tức chui vào không gian. Vài tiếng sau, Từ Thanh Lan mắc bệnh bụi bặm. Vừa ra khỏi không gian, đã đối mặt với cảnh sát cầm hàng nóng. Cô bị người tự nhiên xuất hiện. Một viên đạn găm thẳng vào mi tâm Từ Thanh Lan. Từ Thanh Lan lại tiếp tục vòng lặp hết lần này đến lần khác. Ở thời điểm này, lần thứ 97, Từ Thanh Lan không còn dính líu quá nhiều đến mẹ kế nữa. Chạy ra khỏi nhà, vào không gian đợi đúng 3 ngày mới bước ra. Ai ngờ vừa xuất hiện đã bị xe tông bay. Từ Thanh Lan lại tỉnh lại. Mê mơ. Về nông thôn, bà đây phải chỉnh đốn lại hết. Từ Thanh Lan gào thét điên cuồng. Mẹ kế tại trận, sau khi cả hai trút hết cơn giận, Từ Thanh Lan quyết định về nông thôn. Chỉ cần tôi phản kháng, việc về nông thôn sẽ bị sửa đổi đủ kiểu. Vẫn là bế tắc thôi. Từ Thanh Lan, cô sẽ không có kết cục tốt đâu. Báo cảnh sát, tôi muốn báo cảnh sát. Từ Thanh Lan lạnh lẽo nhìn Từ Thanh Hảo. Đồ báo đời, mày còn muốn làm gì nữa? Cô cũng đừng hòng sống yên ổn. Ha ha ha, ta muốn về nông thôn thì cả nhà phải đi đầy đủ hết. Sau đó cô đi vào phòng họ, lấy sổ hộ khẩu ra, lục lọi lấy hết tiền phiếu trong nhà, tất cả thu vào không gian, lấy một cái mũ từ không gian đội lên che chắn. Đi đến văn phòng phố. Đồng chí, tôi đăng ký cho chị em trong nhà đi về nông thôn ạ. Cô chắc chắn chứ? Đăng ký rồi là không sửa được đâu. Nhân viên nhìn vết thương trên người Từ Thanh Lan, đọc tên trên sổ hộ khẩu mà thấy có gì đó sai. Nhưng thừa biết ý. Dù sao thêm một người là hoàn thành thêm một chỉ tiêu. Chẳng quan tâm việc khác. Nhà tôi có cướp vào. Nhà không nuôi nổi bao nhiêu người ăn không ngồi rồi. Tôi đăng ký xong còn phải đi báo cảnh sát. Nhân viên cũng không nói gì nữa, lập tức điền tên Từ Kiều và Từ Thanh Hảo vào. Hai người này đi Tây Bắc cùng cô à? Từ Thanh Hảo đi Đại Tây Bắc đi, Từ Kiều đi phía Nam. Bên đó núi non sông nước hữu tình. Nó là con cái nhà lành, không thể vất vả như vậy được. Nhân viên giật khóe miệng. Làm xong thủ tục, đưa phí an cư về nông thôn cho Từ Thanh Lan. Nhận xong phí, cô cất vào không gian. Lại đến đồn cảnh sát. Đồng chí cảnh sát, nhà tôi có trộm đột nhập, đánh mẹ kế và em trai tôi đến thừa sống thiếu chết. Tôi phải lết cái mạng gần chết mới chạy ra được đây. Từ Thanh Lan tháo mũ xuống,
lộ ra phần đầu, với vết máu đã khô do bị mẹ kế đánh. Cảnh sát giật mình, lập tức dẫn theo đội đi theo Từ Thanh Lan về nhà. Gặp hàng xóm xung quanh đang tan tầm, đồng chí. Sao hôm nay về đây sớm thế? Nhà ai có chuyện à? Thím ơi, nhà cháu bị cướp ạ. Thím xem vết thương của cháu này. Hu hu, mẹ kế và em trai cháu cũng bị đánh thảm lắm. Cháu phải lết cái thân tàn đi báo cảnh sát đó ạ. Họ nhìn thấy vết thương trên đầu Từ Thanh Lan. Ai cũng giật mình. Sau đó đi vào phòng, thấy hai người nằm dưới đất đều kinh ngạc. Mẹ kế nhìn thấy cảnh sát, lập tức túm lấy ống quần họ. Là cái con tiện nhân này. Con tiện nhân này muốn tiễn tôi đi đấy. Đồng chí cảnh sát, bà ấy là mẹ kế của cháu. Bình thường đánh mắng cháu thì cháu nhịn. Cái vạ lớn thế này cháu không dám gánh đâu. Cha cháu sẽ tiễn cháu đi mất. Ôi dào, tôi đã nói bà Phùng Tiểu Lan này không phải người tốt lành gì. Nuôi con mình thì béo tốt, ngược đãi con gái ruột của lão từ nhà người ta. Giờ còn định bắt con bé gánh tội thay. Bình thường bớt lương bớt trứng, đều đổ cho con bé ăn vụng coi như xong. Hôm nay nhà có cướp, lấy đi bao nhiêu là tiền phiếu, lại còn đánh mẹ kế. Nếu để cha cháu tưởng là cháu lấy, ông ấy chắc chắn sẽ tiễn cháu đi. Mày nói bậy, là mày đánh tao và mẹ, cũng là mày lấy tiền. Từ Thanh Hảo nhìn chằm chằm Từ Thanh Lan. Rõ ràng mày làm vậy để trả thù chúng tao, vì đăng ký cho mày đi thay con bé Kiều về nông thôn. Vừa dứt lời, mọi người xung quanh đều im lặng. Ngay cả chú công an cũng chủ quan cho rằng đó là lời hoang đường. Chỉ vì Từ Thanh Lan gầy gò ốm yếu thế này, thực sự không giống người có thể đánh họ ra nông nỗi đó. Con ơi là con, sao các con lại ra nông nỗi này? Là ai làm? Lúc trước chúng tôi nhận được báo án của con gái ông. Nhà các ông bị cướp, mà người nhà ông lại nói là do con gái ông đánh họ để trả thù việc đăng ký về nông thôn, mà đánh họ thành ra thế này. Từ Cha nghe việc Từ Thanh Lan lấy đi tiền bạc, còn đánh mầm độc vào vợ mình. Những cái khác trực tiếp bỏ qua, lừa giận xông thẳng lên não, xông đến định đá cô ấy. Từ Thanh Lan nhanh tay túm lấy viên cảnh sát từng cho cô ấy đồ ăn, kéo ra chắn trước mặt. Cha cô ấy đá thẳng vào người cảnh sát. Ấy, dừng tay! Tấn công người thi hành công vụ, khống chế ông ấy lại. Hai cảnh sát lập tức khống chế cha cô lại. Cha! Không phải đâu ạ, là có kẻ đột nhập ạ. Ba người đàn ông đã cướp sạch tiền bạc. À, con làm càn với mẹ kế. Mẹ kế sợ bị ông ấy biết, nên mới nói là cháu lấy ạ. Mọi người xôn xao, nhìn họ bằng ánh mắt khác. Lão Từ à, không phải tôi nói đâu. Con bé Thanh Lan dù sao cũng là con gái ruột của ông. Thế mà người trong nhà ông lại để con gái ruột đăng ký cho đi về nông thôn. Ông không hề đau lòng, mặt dày mày dạn, còn ra tay định tiễn con gái đi. Từ Cha bị dọa đến hồn vía lên mây. Nghe thấy vợ mình bị làm càn và lời xì xào của hàng xóm, tức thì thấy trên đầu mình đang chăn thả một bầy cừu. Mặt mày xanh mét. Từ Thanh Lan là con ruột của mình, nhưng Từ Kiều cũng là con ruột. Dù có thế nào cũng không thể thừa nhận, nếu không sẽ bị đưa đi cải tạo nông trường. Đời này coi như xong. Cha, ngày nào cháu cũng dậy sớm làm việc, giặt đồ nấu cơm, việc nhà đều một tay cháu làm. Ăn không đủ no, mặc không đủ ấm, còn phải gánh tội thay cho họ. Mẹ kế cứ không vui là đánh cháu. Họ đi mách ông cũng đánh cháu. Tại sao ông không tin cháu? Mày nói bậy, ai đánh mày? Đồ báo đời. Mày không làm việc thì ai làm? Mẹ mày bảo mày làm chút việc thì sao? Lão Tử công tin em đi, là do con tiện nhân này đánh tụi mình tối nay. Em và nó bàn chuyện về nông thôn, ai ngờ về nó nổi điên. Không có, thật sự không có cướp. Em cũng không có. Mẹ kế điên cuồng lắc đầu. Nếu ông ấy tin thì coi như xong. Con cái bà ấy cũng xong đời. Bà ấy hiểu rõ người đàn ông này lắm. Trong sách không có nói mình về nông thôn thế nào. Làm thế này không biết có rơi vào vòng lặp nữa không? Kệ đi, dù sao kết quả đúng là được rồi. Cùng lắm thì làm lại lần nữa. Còn đối với đám người, phải đối phó với đám người này thôi. Không thể nào.
Danh tiếng hả? Tôi càng không thèm quan tâm đâu đồ tiện nhân. Ai cho phép không được sự đồng ý của tôi mà đăng ký cho Thanh Lan về nông thôn? Được rồi, chúng tôi đến đây điều tra trộm đột nhập, không phải đến để nghe gia đình các người kể khổ. Cảnh sát vốn đã tin lời từ Thanh Lan hơn, giờ lại càng chắc chắn. Gia đình mẹ kế này hãm hại cô bé, bắt cánh tội thay. Người cha này cũng hồ đồ. Nếu không phải con gái ông ta bị thương chạy đi báo cảnh sát, sợ là cũng chẳng có kết cục tốt. Cú đá vừa rồi không nhẹ đâu. Phải nhốt người đàn ông này lại một thời gian, đợi đứa trẻ tội nghiệp về nông thôn rồi mới thả ra. Cha, nhà bị trộm quét sạch sành xanh, giờ chắc chắn không nuôi nổi chị và em trai. Cháu đã giúp họ đăng ký về nông thôn rồi ạ. Mọi người không cần lo lắng đâu. Tuy rằng các người đăng ký cho cháu đi Tây Bắc, nhưng cháu cũng không áp độc như vậy. Cháu đăng ký cho chị gái đi phía Nam, em trai đi Đại Tây Bắc, tốt hơn Tây Bắc nhiều. Ít ra không cần lo lắng bị đông lạnh. Nghe nói bên đó mùa đông âm 50 độ đấy. Mẹ kế nghe tin một đôi con cũng phải về nông thôn, tức đến hộc máu rồi ngất xỉu. Từ Thanh Hảo bị dọa đến sợ mất mật. Mọi người cũng nhìn ra đây là mẹ kế đang bày mưu. Con gái nguyên phối để lại nhà bị trộm sạch, còn bắt con bé gánh tội. Kết quả con bé phải về nông thôn, nên nó đã xé mặt với bọn họ rồi. Sự việc rõ ràng, Từ cha bị đưa đi vì tội tấn công người thi hành công vụ, mẹ kế nhập viện. Sau khi mọi người đã đi hết, Từ Thanh Hảo cầm một con dao định tiễn Từ Thanh Lan đi, bị đoạt lại, chém 2 nhát vào đùi nó, khiến Từ Thanh Hảo từ người con trai duy nhất của nhà họ Từ trở thành phế vật. Tiện nhân, bà đây nói cho người biết, tiền thuốc men của mẹ người bà đây không quản đâu. Dù sao cũng không phải mẹ ruột ta, phi. Từ Thanh Lan đến nơi vắng vẻ, vào không gian, nhìn vườn trồng trọt và núi rừng đằng xa. Bên trong toàn là động thực vật biến dị. Chó Sambi thông thường phụ trách canh giữ núi cho cô ấy. Chó Sambi chạy về phía cô ấy, vây quanh cô ấy chạy vài vòng. Từ Thanh Lan lấy ra một miếng thịt biến dị ném cho nó. Chó Sambi tuy không có lý trí, nhưng nhìn dáng vẻ ngoan ngoãn của cô ấy, lập tức có thêm sự tin tưởng, cảm thấy mình vẫn còn là con người. Xử lý vết thương trên đầu xong rồi đến cửa hàng cung tiêu. Vừa vào cửa đã nhận được cái liếc xéo của nhân viên bán hàng. Tôi mua một ít hạt giống, đường muối vải vóc, gạo cao lương. Nhân viên bán hàng ngồi đó chẳng thèm nhúc nhích. Cô mua nhiều thứ thế này làm gì? Cô có nhiều phiếu không? Tôi lấy cho cô rồi đấy. Cô đừng có làm bẩn rồi tính tiền đấy. Từ Thanh Lan tức cười, ngẩng đầu nhìn mấy chữ to trên tường, nén lại cảm xúc muốn tiễn người khác đi nói. Tôi không mua đồ, đến cửa hàng cung tiêu để nhận cục tức của cô à? Trên kia viết phục vụ nhân dân. Cô đừng nói là phục vụ, thậm chí còn không coi tôi là con người. Ở đây làm ra cái vẻ tư bản gì chứ? Cô nói bậy gì đó? Gây chuyện ở cửa hàng cung tiêu. Có tin tôi báo cảnh sát bắt cô không? Hừ, cô báo đi. Giờ báo đi thôi, trời ơi. Không còn thiên lý nữa rồi. Tôi mua đồ mà chẳng lẽ phải quỳ xuống cầu xin? Nhà tôi bị cướp sạch, chỉ muốn dùng tiền trợ cấp về nông thôn mua ít đồ dùng trong nhà. Tôi làm gì sai chứ? Lúc thì bị coi như nô lệ, lúc thì bị đe dọa, hu hu. Không sống nổi nữa rồi. Nhân viên bán hàng bị dọa xanh mặt, sắc mặt trắng bệch. Người xung quanh nghe thấy liền bàn tán xôn xao. Không phải tôi nói đâu, nhân viên cửa hàng cung tiêu này mắt đặt trên đầu, hoàn toàn không coi nhân dân chúng ta là người, cứ như thiếu nợ họ vậy. Từ Thanh Lan vừa nghe, diễn càng nhiệt tình. Tôi cầu xin cô. Cầu xin cô được không? Cầu xin cô bán cho tôi ít đồ. Vừa khéo cảnh tượng này bị chủ nhiệm cửa hàng cung tiêu nhìn thấy, sợ hãi vội vàng chạy tới đỡ cô ấy dậy. Tiểu đồng chí, thật sự không biết có chuyện gì. Không biết có chuyện gì, cô cứ nói đi. Tôi làm chủ cho cô. Đừng làm thế ạ. Làm âm nên thế này cháu cũng xong đời mất. Quỳ lại gì chứ, đúng là tác phong địa chủ mà. Làm không tốt lại bị báo đi cải tạo nông trường. Chủ nhiệm ác độc liếc nhìn nhân viên bán hàng kia, dọa cô ta run rẩy toàn thân. Tôi xin lỗi. Ngay lập tức, xin lỗi ngay. Cửa hàng cung tiêu chúng tôi không chứa nổi vị Phật lớn như cô. Đồng chí,
Tôi xin lỗi, là tôi không tốt. Không nên coi thường người khác. Xin cô tha thứ. Chủ nhiệm cửa hàng Cung Tiêu cười làm lành nói. Tiểu đồng chí, cô yên tâm. Cô mua gì, tôi bảo người ta đi lấy. Còn có vài loại vải không cần phiếu. Cô cứ xem mà mua. Tôi còn muốn bông gòn, lương thực, trứng có thể ốc gà con. Từ Thanh Lan được mời vào văn phòng chủ nhiệm, lại phân phó nhân viên bán hàng khác chuẩn bị đồ Từ Thanh Lan cần. Tiểu đồng chí, chuyện này là do nhân viên cửa hàng chúng tôi không đúng. Tôi cam đoan từ nay về sau, cửa hàng Cung Tiêu chúng tôi sẽ không dùng người này nữa. Tôi là một cô gái nhỏ yếu ớt không tự lo liệu được, chỉ muốn mua ít đồ, mà cũng phải cầu xin. Chủ nhiệm cửa hàng cũng sắp khóc rồi. Dùng quyền hạn lớn nhất của mình. Đồ nào không cần phiếu thì cho không phiếu. Đồ cần phiếu thì để quan hệ bù vào. Tiểu đồng chí, đồ cô cần sẽ được đưa đến ngay. Uống tách trà nhuận họng đi. Cô có yêu cầu gì cứ việc nêu ra. Tôi làm được sẽ cố gắng làm. Ngoài những thứ đó ra, tôi còn muốn nhượng lại một công việc ở nhà máy hóa chất. 1.000 đồng kèm theo một phần phiếu toàn quốc. Ồ, công việc à? Tiểu đồng chí, tôi có một đứa con trai hiện giờ chưa có việc làm. Cô bán cho tôi 1.000 đồng. Tôi sẽ đổi cho cô thêm ít phiếu toàn quốc. Cô thấy lúc nào tiện thì chúng ta đi làm thủ tục. Có thể, ngay bây giờ đi. Tiểu đồng chí, cô chờ một chút. Tôi đi chuẩn bị tiền và phiếu, rồi đi bàn giao công việc. Sau đó, cả nhóm đến nhà máy hóa chất. Giao tiếp xong công việc, nhận tiền phiếu và đồ mua. Đến nơi vắng vẻ, đem đồ vật cất vào không gian. Vừa đến cửa nhà, một cái cốc bay tới. Từ Thanh Lan đưa tay bắt lấy. Từ Thanh Lan, mày là con tiện nhân. Đu trên máy bay nhảy xuống. Hừ. Á, tiện nhân. Ngươi gọi ai đó? Hu hu hu. Tiện nhân, đồ tiện nhân. Ngươi hủy hoại đời ta. Ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Chẳng qua để ngươi đi về nông thôn, một người, đồ trời sinh một cặp. Đi cải tạo nông trường đều là ơn huệ cho ngươi rồi. Đợi học được cái kiểu giao thiệp. Ngươi nói bậy, ngươi mới là đồ trời sinh. Ngươi mới đúng. Sao con tiện nhân này biết chuyện này? Nó còn nói với ai nữa? Muốn người khác không biết. Trừ khi mình đừng làm. Lão tử đã bị bắt đi rồi. Mẹ ngươi và em ngươi. Ha ha, Từ Sát Thần cái gì cũng không nói, nhưng nụ cười làm người ta cảm thấy dựng cả tóc gáy. Từ Kiều oán hận nhìn Từ Thanh Lan, lưng bóng khi trở về phòng. Tiện nhân, ta nhất định sẽ khiến ngươi trả giá. Trở về phòng, nhắm mắt lại, ý thức đi vào không gian. Gieo hạt giống mua được vào mảnh đất đen trống. Lại dựng một cái chuồng gà. Chẳng bao lâu nữa là có trứng gà để ăn. Dù có về nông thôn thì vẫn đủ ăn đủ mặc. Ấy, về nông thôn vẫn phải làm việc. Tôi không muốn làm việc đâu, hừ. Nhưng phản đối về nông thôn là sẽ đăng xuất. Lại trở lại ngày thanh minh đó. Xem ra mình về nông thôn là điều cần thiết. Câu chuyện này có liên quan đến nữ chính à? Từ Sát Thần nghĩ thầm. Nhưng thứ được truyền lại từ mặt thế trong quyển sách này, nữ chính và thao tác cũng như cách nghĩ nhảm nhí của nữ chính nguyên tác, khiến cô không nói nên lời. Bên kia, mẹ. Trong nhà còn tiền không? Tôi và em trai đều phải về nông thôn. Nếu không chuẩn bị đồ đạc thì chúng ta phải làm sao? Con không đòi phí an cư về nông thôn từ con tiện nhân đó à? Con cũng bị nó đánh rồi. Mẹ, con đã gọi người ở chợ đen dạy cho nó một bài học rồi. Chỉ là mẹ và cha đều không có ở đây. Con và em trai cũng không có ai lo. Chuẩn bị đồ về nông thôn. Con thì được rồi. Em trai còn nhỏ, không được đâu. Tư Kiều chỉ muốn lấy tiền về nông thôn làm bảo đảm. Còn về Từ Thanh Hảo, cô ta căn bản không quan tâm. Con đi hỏi cha con chưa? Con đã đi rồi, hơn nữa, con tiện nhân đó đã biết con là con của cha rồi. Tìm cách tiễn nó đi. Không thể để nó đem chuyện này nói ra ngoài. Ha ha, lúc này, Từ Sát Thần cầm 2 bức thư. Một bức gửi đến văn phòng xưởng nơi Từ cha làm việc. Một bức gửi đến đồn cảnh sát. Lại đăng báo thông tin cắt đứt quan hệ với Từ cha. Cảnh sát nhận được thư tố cáo liền bắt Phùng Tú Lân đi. Sau vài ngày thẩm vấn, tất cả sự việc đều được khai ra.
bao gồm cả việc Từ Kiều thuê kẻ lưu manh, muốn hãm hại Từ Thanh Lan. Gia đình Từ Kiều 3 người bị đưa đi cải tạo nông trường vùng ngoại ông. Từ Thanh Hảo bị đưa đi Đại Tây Bắc, nhà bị thu hồi. Từ Thanh Lan cũng lên tàu đi về nông thôn. Bà ra rồi, cuối cùng cũng tìm được bà rồi. Cái đồ lẳng lơ không giữ đạo làm vợ này, bỏ lại đứa trẻ 3 tháng tuổi rồi chạy theo trai. Sao bà lại nhẫn tâm như thế? Từ Sát Thần mở mắt, thấy một ông lão đang túm lấy một cô gái có dung mạo tinh xảo. Nhớ lại cảnh trong sách nữ chính ở cói, ông gặp phải cảnh bắt cóc buôn người. Chỉ thấy cô gái cầm chiếc giày, tiện đi quần áo của mấy người xung quanh, để lại thỏa thuận lớn. Mấy người sững sờ, nhanh chóng bao vây họ, yêu cầu bồi thường. Thấy thế Từ Sát Thần rất nghi ngờ. Tôi không biết trong xã hội Pháp chị gặp phải kẻ bắt cóc, làm sao để tự bảo vệ mình. Người sẵn sàng ra tay giúp đỡ đầu tiên quá ít. Nếu như không phải nữ chính trong tiểu thuyết ra tay, Mộ Nhỡ là đồng bọn của kẻ bắt cóc thì sao? Cô không nghĩ thông. Rất nhanh, một cảnh sát hình sự chạy đến, lập tức khống chế người lại. Tôi là Trần Tân Nguyệt, là thanh niên trí thức về nông thôn của công xã Mộc Hà. Người này vừa lên đã nói tôi là vợ ông ta, lại còn bỏ lại đứa trẻ 3 tháng tuổi ở nhà đang khóc vì đói. Nếu không phải tôi đánh mấy đồng chí kia, biết đâu đã bị hắn bắt cóc rồi. Cô gái tuôn một tràng vào anh cảnh sát. Còn người qua đường anh bị đánh kia đã lùi về chỗ ngồi của mình, giống như bị đóng băng vậy. Mọi hào quang đều tập trung lên một mình anh ta. Từ Sang Bảo luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Cảnh tượng này đến quá nhanh rồi, giống như đang đợi sẵn ở tòa khác vậy. Hơn nữa anh ta tới xong chẳng thèm hỏi han, trực tiếp khống chế người luôn. Cứ như thể biết rõ người này có vấn đề vậy. Đây là thiết lập tình tiết sao? Trong lúc nghi hoặc, ánh mắt cô gái ngồi đối diện rơi trên người cô. Cậu cũng nhận ra có vấn đề sao? Nhìn vào khuôn mặt cô gái đối diện, khí chất thanh cao xinh đẹp, nhưng lại cho người ta cảm giác giả tạo như đang đeo mặt nạ. Chào, mình là Lục Uyển Nghị, đến từ Kim Thị, thanh niên trí thức xuống nông thôn ở Mạc Hà. Hi hi, từ Thanh Lan đến từ Kim Hải, cũng là thanh niên trí thức xuống Mạc Hà. Hy vọng được phân cùng một đại đội với cậu. Mẹ kiếp, gặp được nữ chính thì thôi đi, lại còn gặp cả nguyên nữ chính nữa. Tôi còn chẳng biết mình hẹo thế nào mà vẫn phải xuống nông thôn. Chắc chắn là có liên quan đến nữ chính rồi. Nếu không có tôi, ở tập 1 tôi không đi theo cốt truyện, thì việc phản kháng xuống nông thôn 99 lần đều bị bay màu một cách bí ẩn sao? Mình cũng hy vọng có thể cùng một đại đội với cậu. Lục Uyển Nghị nhìn kẻ buôn người bị kéo đi, trong mắt lóe lên một tia tối tăm. Lúc này đã đổi chỗ với Trần Tân Nguyệt. Nếu không đoán sai, mục tiêu của kẻ đó là mình. Chỉ là không ngờ Trần Tân Nguyệt lại dùng cách này để giải quyết. Đồ ngu, mắt mày bị mù à? Con bé đó nhìn là biết chưa trưởng thành. Mày bảo nó là cháu gái bỏ trốn theo trai của mày, nói nó là con dâu mày còn có người tin. Tên kia lại vả cho người đàn bà thêm 2 cái. Thì chỗ mày chỉ định là con bé đó ngồi mà. Sao trách tôi được? Lúc đầu chúng ta đã thỏa thuận rồi, chỉ cần bắt được người là giao cho con trai tôi làm vợ. Người đàn ông nhanh chóng thay quần áo, ánh mắt thâm độc nhìn chằm chằm bà ta. Chặn tới, mày xuống xe liên lạc với người phía sau thay đổi kế hoạch. Tốt nhất là mày nên an phận một chút. Không được, ông đã hứa bất kể mang ai đi cũng phải đưa cho con trai tôi làm vợ. Ngu ngốc, bọn chúng đã phát hiện ra rồi. Mày mà làm hỏng việc của cấp trên, tao xử luôn con trai mày đấy. Và cuộc trò chuyện của bọn họ đã lọt vào tai Từ Thanh Lan. Sau khi trở về chỗ ngồi, ý thức chìm vào không gian, lấy điện thoại ra lật xem cuốn tiểu thuyết. Phát hiện cuốn tiểu thuyết vốn trắng tinh đã xuất hiện cảnh trí dũng của nữ chính tập trước, cảnh trêu đùa kẻ buôn người. Nội dung càng thêm, chi tiết Trần Tân Nguyệt và Lục Uyển Nghị đã đổi chỗ. Chẳng phải có nghĩa là mục tiêu lúc nãy của kẻ buôn người là Lục Uyển Nghị sao? Từ Sang Bảo bỗng mở trừng mắt, quan sát Lục Uyển Nghị. Đồng chí Từ, cậu cứ nhìn mình mãi là cần giúp đỡ gì sao? Không, mình chỉ thấy cậu trông xinh đẹp thôi.
Đồng chí Lục, mạo muội hỏi một câu. Lúc này có phải cậu đã đổi chỗ ngồi không? Liếc nhìn về phía Trần Tân Nguyệt. Lục Uyển Nghị không hề phủ nhận. Liền hỏi ngược lại, lúc nãy đồng chí Từ ra ngoài, có phải đã nghe thấy gì không? Đúng vậy, bọn mẹ mình đúng là ngang ngược thật. Cũng may đồng chí Trần Trí Tệ dũng cảm. Ánh mắt Lục Uyển Nghị nhìn cô đã thay đổi. Vừa nãy đã thấy đây là một người thông minh. Không ngờ lời cô ấy nói cũng thật thú vị. Đến trạm cuối xuống xe không lâu, đã thấy hai nhóm người đuổi theo Lục Uyển Nghị và Trần Tân Nguyệt chạy về phía này. Đến đây đi, các người đừng qua đây. Từ Thanh Lan không còn đường lui, nhanh như cát leo tót lên cột điện. Rất nhanh đôi bên lao vào đánh nhau túi bụi. Từ Sang Bảo thấy tình cảnh này lập tức hét lớn, bọn mẹ mình bắt cóc phụ nữ và trẻ em kìa. Hôm nay bạn đứng nhìn thờ ơ, ngày mai tai họa ập đến mình chẳng còn ai. Đứng ra reo hò cổ vũ cho các bạn nữa đâu. Tiếng hét này lập tức thu hút vô số thanh niên nhiệt huyết. Nói hay lắm, bắt lấy bọn mẹ mình. Dám đến Hắc Sơn chúng ta bắt người à? Để tao cho tụi mày biết thế nào là tàn sắc pháo. Con dám chạy à? Ăn một vả của tao đây. Nhìn đám đông bên dưới, những người tốt bụng xông lên đánh thành một đoàn. Từ Sang Bảo cùng hai đồng đội và Trần Tân Nguyệt bỏ ra khỏi đám đông, lần lượt leo lên cột điện. Các cậu làm gì thế? Đừng có qua đây. Mấy người như lũ khỉ treo trên cột điện. Cột điện thời này liệu có chịu nổi không nhỉ? Lỡ mà đổ hay dò điện thì đúng là có kịch hay để xem rồi. Dù sao mình cũng có không gian, cùng lắm thì tìm nơi nào đó làm dân tị nạn. Nhưng nữ chính thế này là sao? Không phải cô ta nên giúp công an bắt kẻ buôn người để lập công? Sau khi xuống nông thôn sẽ được yêu mến sao? Dừng tay, dừng tay. Tất cả đứng im, ngồi xuống. Nghe thấy tiếng hô, đám thanh niên nhiệt huyết đồng thời dừng tay. Mấy tên buôn người đã thở ra nhiều hơn hít vào, sắp đăng xuất rồi. Cứu mạng đồng chí công an. Bọn họ là kẻ bắt cóc. Đa tạ các đồng chí nhiệt tình ở tỉnh Hắc. Nếu không, thanh niên trí thức xuống nông thôn như chúng tôi chắc chắn bị bắt đi rồi. Công an lần theo tiếng nói, ngẩng đầu, thấy một đám người đang bám trên cột điện, vẻ mặt ngơ ngác. Các người đang làm gì vậy? Có quan hệ gì với những người bị đánh kia? Trên đó nguy hiểm lắm. Các người xuống trước đi. Chúng tôi là phụ nữ và trẻ em bị bọn mẹ mình nhắm tới. Đồng chí, phiền nhường cái cột một chút. Sau đó cả nhóm đi xuống. Chúng tôi đều là thanh niên trí thức xuống nông thôn. Trên xe đã gặp phải bẫy của bọn buôn người. Vừa xuống xe đã bị chặn đường. Tôi không biết gì cả. Thấy nhiều người lao về phía mình quá, nên cứ thế leo lên cột thôi. Còn nữ đồng chí này, cậu thì sao? Kẻ này không phải buôn người, hắn là gián điệp. Trần Tân Nguyệt kể lại toàn bộ sự việc. Công an nghe xong, vẻ mặt nghiêm trọng, đưa tất cả tội phạm đi giam giữ. Sau khi lấy lời khai xong, cả nhóm nghỉ lại tại nhà khách gần đó. Chạy cả ngày rồi, hai cậu không mệt sao? Không mệt. Tuyển Nghị, mình và anh Tầm đã hỏi thăm tình hình công xã Mạc Hà. Nghe nói thanh niên trí thức đều ngủ sạp chung, không có phòng riêng. Ý mình là sớm muộn gì chúng ta cũng kết hôn, hay là lấy danh nghĩa đó để xây nhà riêng. Đương nhiên nếu cậu có cách tốt hơn mình sẽ nghe theo. Hê, hai người xây nhà thì cho mình một phòng nhé. Mình ở cùng với hai người. Người đàn ông cười hì hì, trong lòng thầm mắng một lượt. Thanh bình chim hót hoa thơm, một trai tân như mình không thể ở lẻ loi được. Nghe mấy người trên tàu kể chuyện mà muốn đứng tim. Chưa đến nơi đã cảm thấy sự trong trắng khó bảo toàn rồi. Hu, mình không có ý kiến gì. Tùy cơ ứng biến vậy. Có lẽ không cần phức tạp đến thế. Nhưng để tránh rắc rối, khi đến làng, chúng ta cứ lấy danh nghĩa hôn thê mà đối đãi. Lục Uyển Nghị vốn không phải người thế giới này. Cô mất mạng trong lúc chạy loạn vì giặc giã. Xuyên đến thời đại này. Sau khi tìm hiểu thời đại này, cảm giác đầu tiên là ở đây thật phong kiến. Không bó chân nữa mà chuyển sang bó não rồi. May mà lúc xuyên qua mình còn nhỏ, người nhà không phát hiện ra điều bất thường. Lại còn có thêm không gian để trồng dược liệu. Nhưng cũng chỉ trồng được dược liệu mà thôi.
Uyển Nghị, xính lễ các thứ anh có thể đưa riêng cho em. Trong tình hình lạ lẫm này, anh nghĩ chúng ta không nên quá phô trương. Hơn nữa về nông thôn cũng chưa chắc đã bình yên. Lemon thấy lúc Uyển Nghị gật đầu, anh thở phào nhẹ nhõm. Hai người lớn lên bên nhau từ nhỏ, sớm đã vượt qua tình cảm nam nữ, giống như người nhà hơn. Mà ở bên kia bức tường, Từ Thanh Lan thật sự không nghe nổi nữa, gõ vài cái vào tường. Ngại quá, tôi nghe thấy các người mưu tính rồi nhé. Trong chốc lát, bầu không khí trở nên yên tĩnh. Từ Sang Bảo cuối cùng vẫn bị phân về cùng nhóm với nữ chính. Để hết đồ đạc lên xe bò đi. Đi nhanh chân lên, tối là có thể đến đại đội rồi. Đi bộ đến đại đội sao? Tại sao chúng tôi không được ngồi xe bò? Chúng tôi xuống nông thôn để xây dựng nông thôn, chứ không phải đến để làm kẻ hầu cho ông. Mã đội trưởng nhìn Lưu Đan Kiều một lượt, cũng không hề tức giận. Cô không đi thì có thể ở lại đây. Con bò còn quý giá hơn cô nhiều. Nói xong, ông chẳng thèm cho Lưu Đan Kiều cơ hội nói chuyện, đánh xe bò đi thẳng về phía trước, cũng chẳng quan tâm cô ta có theo kịp hay không. Theo kịp thì tốt, không theo kịp càng tốt. Chẳng phải là sợ xe bò bị đè hỏng sao? Cô bỏ hành lý xuống đi, để tôi ngồi lên. Như vậy trọng lượng sẽ như nhau thôi. Dứt lời, cô ta giật lấy túi đồ của Từ Sang Bảo trông có vẻ dễ bắt nạt, ném thẳng xuống đất. Từ Sang Bảo trực tiếp vả thẳng một phát, đẩy cô ta ngã rạp xuống đất. Nắm đấm cứ thế tối bụi trút xuống người cô ta. Mọi người bị một màn bất ngờ này làm cho giật mình. Mau ngăn họ lại. Không thể để người bị bay máu lúc này được, nếu không sẽ rắc rối to. Sau đó Trần Tân Nguyệt và Lục Uyển Nghị mỗi người một bên, giữ lấy Từ Sang Bảo, nhấc bổng người lên. Từ Sang Bảo vẫn chưa cam tâm, bồi thêm cho hai cú đá cực mạnh. Bình tĩnh đi, đánh nữa là hẹo đấy. Nhìn ra rồi, Từ Thanh Lan căn bản chẳng quan tâm đến sống chết của hạng người này. Mau để hành lý của tôi lên xe bò, thì chuyện này coi như bỏ qua. Nếu không, gặp lần nào tôi đánh lần đó. Coi tôi là của Hồng Mê muốn nặn thế nào thì nặn à, cho cô mặt mũi quá nhỉ. Miệng Từ Sang Bảo tuôn một tràng hoa thơm cỏ lạ. Lưu Đan Kiều nằm dưới đất, cả người đau nhức nhối, nhìn ánh mắt đáng sợ của Từ Sang Bảo, sợ đến mức run cầm cập. Đồng chí Từ, các cô đều là thanh niên trí thức, là một tập thể. Cô đánh cô ta thành ra thế này, nếu công an tìm đến, cô cũng chẳng có lợi gì đâu. Mã đội trưởng vẻ ngoài như đang khuyên nhủ, thực chất là đang đe dọa, còn muốn áp với Từ Sang Bảo một phen. Chỉ là Từ Sang Bảo căn bản không ăn cái bộ đó. Công an đến tôi sẽ tố cáo cô ta mang tác phong địa chủ, coi thường nông dân, ăn hiếp nông dân. Tôi thà đi cải tạo ở nông trường, cũng phải tiện cái thứ mang phong thái địa chủ này. Đi đầu tố. Mã đội trưởng thấy cô không bị đe dọa, lại còn muốn liều mạng một phen, lời định nói nghẹn lại nơi cổ họng. Nghe thấy hai chữ địa chủ, Lưu Đan Kiều đang nằm giả chết cũng không ngồi yên được nữa. Cô ta điên cuồng lắc đầu, bảo đừng gọi công an. Tôi cũng là người hiểu lý lẽ. Đây là tiền thuốc men. Cuối cùng Lưu Đan Kiều cũng được tọa nguyện ngồi lên xe bò. Hu. Biết trước cái giá phải trả để ngồi xe bò là thế này, tôi thà không ngồi còn hơn. Quãng đường tiếp theo đều bình an vô sự. Trần Tân Nguyệt có ấn tượng rất tốt với vị đại đội trưởng này. Suốt đường đi trò chuyện rất nhiệt tình, vừa tặng kẹo vừa nịnh nọt. Đại đội trưởng ơi, thanh niên trí thức chúng cháu ở đâu à? Nhiều người thế này có đủ chỗ ở không ạ? Thấy cô cuối cùng cũng hỏi vào trọng tâm, mọi người đều im lặng lắng nghe. Các cháu ở tại điểm thanh niên trí thức, nam một phòng, nữ một phòng. Đến nơi các cháu sẽ biết thôi. Mã đội trưởng, cháu và Uyển Nghị đã có hôn ước, vốn định tổ chức ở nhà, nhưng lại đúng lúc xuống nông thôn. Chúng cháu kết hôn chẳng lẽ cũng ở điểm thanh niên trí thức sao? Có thể tự xây nhà được không ạ? Nghe thấy lời này, Mã đội trưởng khẽ nhíu mày một cách khó nhận ra. Cái này tôi phải về bàn bạc với thôn trưởng và kế toán đã. Từ Thanh Lan bắt chọn được biểu cảm không đúng của ông ta. Sự khó chịu của Mã đội trưởng đến từ đâu? Là do Cố Thanh Từ và Lục Uyển Nghị có hôn ước, hay là chuyện xây nhà? Không đúng, các đại đội khác đều muốn người biết làm việc, mà đại đội Hồng Sơn Chuân này dường như chẳng quan tâm điều đó. Thậm chí khi thấy có nhiều nữ thanh niên trí thức đến thế, tâm trạng ông ta còn khá tốt. Điều đó có nghĩa là chúng ta có biết làm việc hay không không quan trọng. Nếu làm việc không quan trọng, vậy giá trị trên người chúng ta còn có gì? Tiền bạc, tem phiếu, hay là chính bản thân chúng ta?
Nối tiếp tập trước. Từ Sang Bảo quan sát mã đội trưởng trước mắt. Ngôi làng này rất có thể là một ngôi làng có vấn đề. Đi cả buổi sáng, mọi người đều mệt lử rồi. Đại đội trưởng, chúng cháu nghỉ ngơi một lát, ăn chút gì đó và uống nước nhé. Thực sự mệt quá rồi ạ. Được, các cháu đừng đi quá xa. 1 tiếng sau tập hợp ở đây. Đồng chí Từ, cậu đi giải quyết nỗi buồn không? Mem ơi, đi cùng nhau đi. Có gì còn trông chừng hộ nhau. Đồng chí Trần, cậu đi không? Nếu đi thì chúng ta đi cùng cho có bạn. Nơi đất khách quê người thế này, được thôi. Mình đi cùng các cậu. Sau đó 3 người đi về phía xa. Lục Uyển Nghị ớm hỏi. Cũng không biết. Có thể cấp cho mình và Thanh Từ một miếng đất để xây nhà không nữa. Nhưng nhìn vẻ mặt đại đội trưởng có vẻ hơi khó khăn. Nếu điểm thanh niên trí thức không đủ chỗ thì phải tìm cách thôi. Xem ra Lục Uyển Nghị cũng phát hiện ra đại đội trưởng có chút vấn đề. Không đâu, đại đội trưởng người tốt mà. Không biết nữ chính này là không nhận ra ẩn ý trong lời hai chúng mình, hay là thật sự không thấy ra. Cái tên mã đội trưởng đó có vấn đề. Dường như trong mắt cô ấy mọi thứ đều tốt đẹp. Mà Trần Tân Nguyệt trong lòng cũng nghĩ như vậy. Vị đại đội trưởng này không giống người của các đại đội khác. Kỳ thị nữ thanh niên trí thức. Hơn nữa nói chuyện cũng dễ gần. Đến làng cứ nói chuyện với nhà mã đội trưởng xem. Xin cấp một mảnh đất, mình tự bỏ tiền ra xây nhà. Khi rời đi thì nhà thuộc về đại đội. Chắc chắn là không vấn đề gì. Từ Thanh Lan và Lục Uyển Nghị nhìn nhau một cái, không nói gì cả. Nhưng trong lòng đã có sự cân nhắc. Có lẽ tình cảnh này của chúng ta thật sự làm đại đội trưởng khó xử rồi. Lục Uyển Nghị hờ hững đáp lại một câu rồi rời đi. Hai người còn lại cũng chia nhau ra mà đi, để vào không gian riêng của mình. Từ Sang Bảo biết Trần Tân Nguyệt có không gian, nhưng không biết Lục Uyển Nghị cũng có. Trần Tân Nguyệt biết Lục Uyển Nghị có không gian, nhưng không biết Từ Sang Bảo cũng có. Mà Lục Uyển Nghị lại chẳng biết cả hai người họ đều có không gian. Nếu Từ Sang Bảo biết tình cảnh này, chắc chắn sẽ nghĩ thế giới trong sách này đang nuôi cổ độc. Trên đường quay lại, đồng chí Từ, cậu đánh nhau giỏi thế, là có học qua với ai không? Hơn nữa cậu thật sự không sợ đánh hẹo người ta à? Đồng chí Trần sức lực cũng lớn thật đấy. Cứ như thể sở hữu. Thấy Trần Tân Nguyệt từ kinh ngạc chuyển sang vui mừng, rồi đến trong mắt ẩn chứa ý định tác động vật lý. Mới từ tốn nói, dị năng, giống như người ngoài hành tinh trong mấy câu chuyện ấy. Trần Tân Nguyệt nghe cách giải thích này, cũng không hỏi thêm nữa, cười nói, chắc do mình bẩm sinh khỏe thôi. Vậy sao? Thế thì chắc mình là bẩm sinh biết đánh nhau rồi. Đây có thật sự là nữ chính đến từ thời mặt thế không vậy? Cuối cùng mọi người cũng đến điểm thanh niên trí thức trước khi trời tối. Đây là những thanh niên trí thức mới đến hôm nay. Vương Trung Chính, cậu ra sắp xếp một chút đi. Chào mọi người, mình tên là Vương Trung Chính, năm nay 25 tuổi, đến từ Bùi Châu. Đã xuống nông thôn được 7 năm rồi, chịu trách nhiệm về các nam thanh niên trí thức. Có vấn đề gì cứ đến tìm mình. Chào mọi người, mình là Lý Nam, năm nay 24 tuổi, đến từ tỉnh Vân Nam. Xuống nông thôn được 6 năm rồi, là người phụ trách bên nữ thanh niên trí thức. Các bạn cất đồ đạc trước đi, đi lối này. Bên trái là khu nam, bên phải là khu nữ. Sau đó bước vào phòng. Ở đây có 3 bạn nữ rồi, thêm các bạn nữa là 7 người. Các bạn dọn dẹp xong rồi nghĩ xem muốn mượn lương thực của bọn mình hay ăn đồ của mình. Hôm nay muộn quá rồi, lương thực của các bạn phải đến mai mới nhận được. Trần Tân Nguyệt ngạc nhiên nhìn Lý Nam. Nữ thanh niên trí thức chỉ có 3 người thôi sao? Vậy Nam có bao nhiêu người à? 14 người, cộng thêm các bạn mới đến hôm nay là 17 người. Điểm này nam nhiều nữ ít, vấn đề quá rõ ràng rồi. Chắc chắn các nữ thanh niên trí thức trước đó đều đã lấy chồng. Còn việc có tự nguyện hay không thì không quan trọng. Nhưng tỷ lệ mất cân đối này đã vô cùng nghiêm trọng rồi. Chênh lệch nhiều thế này, làng chúng ta trước đây không nhận nữ thanh niên trí thức sao? Từ Sang Bảo nghe câu hỏi của cô, liền ho sù sụ, suýt chút nữa thì bị nước bọt làm cho hẹo luôn. Cô ta thế mà cũng dám hỏi ra, dám hỏi thật luôn. Lý Nam dừng ánh mắt trên mặt Trần Tân Nguyệt vài giây. Không phải, có người lấy chồng, có người đã rời đi rồi.
Cái gì? Phải giặt hết quần áo của mọi người. Lại còn phải nấu cơm cho họ nữa á? Lúc Uyển Nhị và mọi người vừa đến điểm thanh niên trí thức, đã bị thông báo phải làm bảo mẫu phục vụ đám người cũ. Khu chúng ta là nữ nấu cơm giặt giũ, nam đi nhặt củi, thay phiên nhau rửa bát. Mấy anh nam kia là thiếu gia nhà nào thế? Mà còn cần người hầu hạ, giặt đồ nấu cơm. Có phải đi vệ sinh cũng cần người chùi mông không? Giặt đồ nấu cơm chẳng phải là việc của đàn bà các cô sao? Gã đàn ông vừa nói vừa nhìn chằm chằm từ trên xuống dưới. Trần Tân Nguyệt, xin lỗi nhé. Tôi không có thói quen để hôn thê của mình đi giặt quần áo cho kẻ khác. Biết thì bảo chúng tôi là thanh niên trí thức xuống nông thôn. Không biết, lại tưởng là đến đây làm người hầu cho các người đấy. Lúc này Lý Nam cầm cái xẻng gõ gõ, phát ra tiếng động lớn, để đôi bên ngừng tranh cãi. Được rồi, rốt cuộc các bạn có muốn mượn lương thực không? Bọn mình còn phải nấu cơm. Giặt đồ nấu cơm đứa nào thích làm thì làm. Bà đây không làm đâu. Tôi còn ít lương thực mang theo, nên không mượn của mọi người đâu. Tôi cũng vậy, tôi không đói. Lưu Đan Kiều chỉ lắc đầu không nói gì. Gã đàn ông ngẩng đầu thấy một khuôn mặt sưng vù như đầu heo, thì giật bắn mình. Đây là do cô ta vứt hành lý của tôi nên bị tôi tác động đấy. Đám người cũng vẻ mặt ngỡ ngàng. Không ngờ cô gái trông có vẻ hiền lành dễ nặng, lại hung bạo đến thế. Một đứa con gái mà ra tay độc thế, sau này ai dám lấy cô? Phụ nữ thì nên dịu dàng một chút. Liên quan quái gì đến anh? Nhiều chuyện quá nhỉ? Anh nghĩ anh là ai? Tôi có lấy được chồng hay không? Có liên quan gì đến cái trứng của anh không? Từ Sang bảo tuôn ra 5 phút không trùng chữ nào, chửi cho tên thanh niên trí thức cũng ngơ ngác luôn. Đàn ông gì mà già mồm thế? Tiện nhân, cho cô mặt mũi mà không biết điều. Nếu không phải thấy cô cũng có chút nhàn sắc. Em. Vương Trung Chính vội vàng bịt miệng Đới Quốc Dân lại. Nhưng đã muộn rồi, hừ. Từ Sang bảo tung một cú đá sấm sét, lại tiếp tục đấm đá túi bụi vào gã. Lúc này Lục Uyển Nghị cũng ra tay. Anh chửi ai là tiện nhân? Đám nam thanh niên trí thức các người, coi nữ thanh niên trí thức là người hầu để sai bảo, lại còn mở miệng ra là xúc phạm chúng tôi. Ngày mai chúng tôi sẽ báo công an, tố cáo các người vẫn còn tư tưởng địa chủ phong kiến. Cố Thanh Từ và Ôn Dĩ Hùng không hề do dự, cũng xông vào đánh cùng. Trần Tân Nguyệt chẳng biết từ lúc nào cũng tham chiến. Từ Sang bảo không hề tha cho bất kỳ ai, trực tiếp mở rộng quy mô trận chiến, mở rộng ra thành nhóm hơn 20 người rồi đấy. Đừng đánh nữa mà. Ái cha, sau đó căn bản chẳng biết chuyện gì xảy ra nữa. Ăn 2 đấm xong tôi liền bò ra từ phía dưới, chạy thoát khỏi điểm trí thức liền chạy thẳng về nhà đại đội trưởng. Đại đội trưởng, không xong rồi, trận chiến kinh điển này lại sắp có người đang sốt rồi. Văn Hạo chạy đến thở không ra hơi. Khá khen cho trận hỗn chiến 20 người. Đời này tôi mới thấy lần đầu đấy. Lúc chạy ra còn có người cầm cả dao phay nữa. Sau đó Văn Hạo kể lại đầu đuôi sự việc một lượt. Mã đội trưởng tập hợp dân làng đến điểm trí thức, thấy mấy thanh niên trí thức đang đánh nhau đã ngã gục vài người rồi. Lập tức hét lớn, tất cả dừng tay cho tôi. Từ Sang Bưu nghe thấy tiếng, lập tức rút khỏi hàng ngũ ẩu đả, hét lớn, dừng tay. Tất cả dừng tay, mau kéo họ ra đi. Mã đội trưởng chưa từng nghĩ tới, đám nữ trí thức mới đến toàn là những kẻ gai góc. Lập tức bảo dân làng kéo ra. Dân làng định kéo đám nữ trí thức, lại gần nhìn thấy trên tay ai cũng 5 năm đồ chơi. Hơn nữa ra tay người sau còn ác hơn người trước. Lại còn có cô nữ trí thức nhấc bổng một gã đàn ông to xác lên, quăng đi thật xa. Thấy nữ trí thức tàn bạo như vậy, dân làng quay sang kéo đám nam trí thức. Cuộc chiến nhanh chóng được dập tắt. Bên đám trí thức cụ ai nấy đều dính xi dâu đầy mình. Bên phía Từ Sang Bưu chỉ là tóc tai hơi rối một chút thôi. 3 nữ trí thức, 2 nam trí thức đánh cho 14 gã đàn ông nằm đo ván. Vấn đề là còn thắng áp đảo. Tôi mà đến muộn tí nữa chắc mấy người này hẹo hết rồi. Chúng tôi hưởng ứng lời kêu gọi của quốc gia đến để xây dựng, chứ không phải đến để làm tỳ thiếp nô tài cho các người.
Hơn nữa cái người này mở miệng ra là chửi bới. Thấy nữ tri thức mới đến là buông lời sàm sỡ. Chẳng phải là thấy anh ta có chút nhan sắc sao? Hừ, anh ta có nữ tri thức là hạng người gì vậy? Hay là cái điểm tri thức này đang làm cái trò mua bán bắt cóc người đấy? Nếu đúng như vậy, chúng tôi thả súng nông trường cải tạo cũng phải báo công an, để nói chuyện cho ra lẽ với công xã. Mã đội trưởng và dân làng nghe thấy chuyện báo công an, sợ đến mức lạnh cả sống lưng. Không được, nếu báo công an, những việc chúng ta làm bao năm qua để cưới vợ mà bị tra ra, kết quả tốt nhất cũng là bị đưa đi cải tạo. Đám tri thức cũ còn muốn phản bác, nhưng bị đánh đến mức không thốt nên lời. Chuyện này, tôi sẽ phạt bọn họ đi gánh phân 1 tháng, coi như là trừng phạt. Nhưng báo công an thì nghiêm trọng quá rồi. Tôi không thể tiếp tục sống chung với bọn họ được. Biết đâu bọn họ sẽ trả thù, rồi bỏ thuốc độc vào đồ ăn thì sao? Mã đội trưởng, ông báo cáo với công xã đi. Xây nhà mới cho gia đình chúng tôi ở riêng. Không được. Dựa vào cái gì mà chúng tôi phải xây nhà cho đám tri thức các người? Chính các người xảy ra mâu thuẫn. Dựa vào cái gì mà bắt đại đội chúng tôi bỏ tiền ra xây nhà cho các người? Những người khác cũng nhao nhao hưởng ứng theo. Mã đội trưởng bị Từ Sang Bưu lườm đến mức da đầu tê dại. Lục Uyển Nhị và đám tri thức mới này đúng là lắm chuyện. Cũng tại ngày đầu tiên đã không nể mặt nhau rồi. Trong làng không có tiền xây nhà cho các người đâu. Hơn nữa mùa đông ở đây lạnh lắm. Càng đông người càng ấm áp. Tôi cũng là vì muốn tốt cho các người thôi. Thấy uy tín của Mã đội trưởng trong làng khá cao, và người dân trong làng cũng rất đoàn kết. Ngôi làng 3 mặt giáp núi, vô cùng hẻo lánh. Điều này đối với tôi lợi nhiều hơn hại. Tôi và Uyển Nhị ổn định xong là chuẩn bị kết hôn rồi. Không thể nào ở mãi trong điểm tri thức được. Càng không thể để cho vợ mình đi giặt quần áo cho những gã đàn ông khác, nấu cơm, làm tỷ nữ hầu hạ cho mấy tên đầu sỏ này được. Đám người này căn bản không giống những tri thức sẽ bắt nạt trước đây. Đến cả nông trường cải tạo họ còn chẳng sợ. Hơn nữa nghe bên công xã nói, mấy người này còn có chút thế lực đứng sau. Thế này đi đại đội trưởng, tôi thấy khu đất trống bên cạnh núi khá nhiều. Ông quy hoạch cho chúng tôi một mảnh đất trống. Chúng tôi tự bỏ tiền ra xây nhà. Khi nào chúng tôi đi, căn nhà sẽ thuộc về đại đội, thấy thế nào? Mã đội trưởng thấy đề nghị này cũng không tệ. Họ bỏ tiền xây nhà, cuối cùng nhà vẫn thuộc về đại đội. Hơn nữa khoảng cách đến điểm tri thức cũng không xa. Toàn là đất trống. Chia cho họ thì làng cũng chẳng thiệt gì. Được rồi, vốn dĩ các đồng chí xuống nông thôn chỉ được nghỉ 1 ngày. Nhưng tình hình hiện tại của các người, tôi cho các người nghỉ 3 ngày. Ngày mai sau khi lĩnh lương thực xong thì đi xem chỗ với tôi. Dạ được thưa đại đội trưởng. Nhìn ông là biết người tốt rồi. Xử lý công việc cũng rất công bằng. Cuối cùng Trần Tân Nguyệt mỉm cười khen vài câu. Tiễn mọi người về hết. Từ Sang Bưu và những người khác tụ tập lại, nhỏ rộng bàn bạc. Chỗ gần núi có nhiều đất lắm. Cô đã nhắm được vị trí nào chưa? Hi hi, không có núi thì không yên tĩnh đâu. Con có thể vào rừng săn bắn nữa. Đại đội trưởng xử lý việc cũng tạm ổn. Ngày mai chúng ta cứ nghe theo ý kiến của ông ấy. Dù sao chúng ta cũng không rảnh. Từ Sang Bưu ngẩn người. Khá khen, thật không biết nữ chính này sống sót thế nào trong thời mạt thế nữa. Từ Sang Bưu lấy ra một bản đồ địa hình đơn giản. Lúc đến tôi đã liếc qua một cái rồi. Tôi muốn xây nhà ở vị trí này. Còn các người, dù sao cũng là tự bỏ tiền ra, chỉ bằng ai tự xây nhà nấy. Chỗ này cách xa trung tâm làng, dù là rời làng hay vào núi đều thuận tiện. Mê mơn, vậy tôi sẽ xây nhà ở gần cô. Vậy tôi cũng ở gần đó đi. Dù sao mỗi người một sân riêng, ở gần nhau cũng không sao. Các người định tự xây nhà thật đấy à? Phải tốn bao nhiêu tiền cơ chứ? Nam tri thức mới đến chỉ có 3 người chúng ta thôi. Nếu mình tôi ở lại, chắc chắn sẽ bị nhắm vào cho xem. Nếu ra ngoài xây nhà thì lại không có nhiều tiền đến thế. Gia cảnh nhà Văn Hảo cũng không tốt. Trên người tổng cộng chỉ mang theo hơn 100 đồng. Lại còn là tiền trợ cấp định cư, không rõ nữa, chắc là không đắt lắm đâu. Cậu có muốn xây cùng không? Hết bao nhiêu tiền ngày mai báo cho tôi một tiếng nhé. Đắt quá thì tôi đành ở tạm trong điểm tri thức này vậy. Được thôi, ngày mai tôi muốn lên trấn mua ít đồ. Các người có muốn đi cùng không? Tôi không đi đâu. Đợi xây nhà xong rồi mới lên trấn sắm sửa đồ đạc. Sẵn tiện ghé bưu điện lấy bưu kiện luôn.
3 ngày này cứ đổi ít đồ dùng sinh hoạt với dân làng đã. Trần Tân Nguyệt thấy Từ Thanh Lan nói cũng có lý. Dù sao tôi cũng chưa vội lên trấn. Cứ đổi ít đồ ăn trong làng trước đã rồi tính sau. Lưu Đan Kiều cũng muốn xây nhà, nhưng không muốn ở cùng bọn họ. Buổi tối 7 người chen chúc trên một cái giường lò, ngủ cực kỳ không thoải mái, thậm chí không thể vào trong không gian để nghỉ ngơi. Ý thức của Từ Sang Bưu chìm vào không gian, sắp xếp lại mấy mầm rau đã trồng lúc trước. Chẳng bao lâu nữa là có thể hái ăn được rồi. Gà con cũng đã nở rồi. Lại cho chú chó săn Mạt Thế một miếng thịt khô biến dị. Mặc dù chó săn Mạt Thế không cần cho ăn, nó cũng tự đi tìm mồi được. Nhưng dù sao cũng là chó an ủi tinh thần, vẫn cần phải bồi đắp tình cảm. Tiết tập trước. Đại đội trưởng, dù sao cũng là chúng tôi tự bỏ tiền xây nhà. Tôi tự xây một căn phòng đơn khoảng 20 m². Ở khu đất sát núi phía Bắc là được rồi. 3 người chúng tôi cũng vậy. Tôi ở phía sau bọn họ. Trần Tân Nguyệt suy nghĩ cả đêm, quyết định vẫn không nên xây quá gần. Khoảng cách không xa, cũng sẽ không để bọn họ chú ý đến mình quá nhiều. Dù sao mình cũng là người có bí mật. Hơn nữa cũng không muốn dây dưa quá nhiều với Lục Uyển Nghị. Hôm qua vụ ẩu đả tập thể đã quá vô lý rồi. Hoàn toàn khác với những gì tôi biết. Hơn nữa trong ký ức, tính cách của đồng chí Từ này căn bản không phải như thế này. Tôi nghi ngờ cô ta cũng là người xuyên qua. Để khi nào rảnh phải đi thăm dò thử xem. Các người không ở cùng nhau sao? Tính tình tôi hơi nóng này. Để tránh những chuyện như hôm qua xảy ra, tốt nhất là ở riêng. Hơn nữa mảnh đất trống đó cách điểm chính thức cũng không xa, sẽ không làm phiền đến dân làng. Nếu không được ở riêng thì tôi không xây nhà nữa. Lên núi dựng cái lán gỗ nhỏ, sống tạm vài năm đợi khi mở cửa thì rời khỏi đây. Mã đội trưởng nhớ lại cảnh tượng kinh hoàng hôm qua, lại thấy đau cả đầu. Thôi được rồi. Căn phòng đơn hơn 20 m², nhà gạch ngói 150 đồng, nhà gỗ Milker lên 100 đồng, nhà vách đất Bangiani 60 đồng. Các người muốn loại nào? Mã đội trưởng không giới thiệu quá nhiều, trực tiếp đưa ra mức giá. Số tiền này chỉ để xây nhà thôi, không bao gồm đắp giường lò, bếp lò và đồ nội thất. Những thứ này phải trang bị đầy đủ. Đồ đạc trong nhà cũng tốn khoảng 20-30 đồng nữa. Tôi muốn một căn nhà gạch ngói, xây thêm cho tôi một cái tường bao cao 2 mét nữa. Bắt buộc phải có nhà vệ sinh riêng. Mí mắt Từ Sang Bưu giật giật. Tôi muốn nhà gỗ Milker lên, độ dày của gỗ phải trên 60 cm. Chỉ cần dựng lên cho tôi là được. Những phụ kiện khác tôi tự đổi với dân làng. Bộ ba ngơ ngác nhìn Từ Sang Bưu, lại nhìn Trần Tân Nguyệt. Giữa nhà gạch, ngói và nhà gỗ Milker lên cứ do dự mãi không quyết. 3 loại nhà này ngoài giá cả ra thì có gì khác nhau không? Nhà vách đất Bangiani là kiểu đa số dân làng đang ở. Milker lên là làm hoàn toàn bằng gỗ. Nhà gạch ngói là xây bằng gạch. Mấy người này chỉ có đồng chí Từ là tìm hiểu qua tình hình thời tiết ở đây. Tri thức trần nhìn thì có vẻ tinh danh, nhưng thực chất lại tự cao tự đại. 3 người còn lại rõ ràng chẳng có chút kiến thức sống nào. Cái người bị đánh hôm qua đúng là một gã ngốc. Còn về đồng chí Văn kia, nghèo rất mồng tơi, vị trí gần núi cách làng khá xa. Các người mà xảy ra chuyện gì chúng tôi không chịu trách nhiệm đâu. Đặc biệt là chỗ các người chọn ấy. Sở dĩ không có ai ở là vì nó quá gần đỉnh núi, thường có dã thú xuất hiện. Còn có cả dã thú nữa sao? Vậy tôi xây một căn nhà vách đất Bangiani ở ngay cạnh điểm tri thức này thôi. Tôi không ở gần núi nữa. Tôi là đàn ông chắc cũng không sao đâu. Huống hồ hôm qua tôi cũng không tham gia đánh nhau. Tôi xây một căn nhà gạch ngói gần điểm tri thức. Mấy loại nhà kia tôi chưa nghe thấy bao giờ. Không thể đem mạng sống của mình ra mạo hiểm được. Nghe đến dã thú đúng là đáng sợ thật. Được rồi, còn các người thì sao? Lục Uyển Nghị nhìn Cố Thanh Từ và Ôn Nhất Tấn. Tôi xây một căn nhà gỗ Milker lên hơn 20 m², giống như đồng chí Từ vậy. Hai chúng tôi xây một căn nhà gỗ Milker lên 30 m². Dạo này không bận việc đồng áng, lại có sẵn gỗ. Milker lên và Bangiani 7-8 ngày là xây xong thôi. Nhà gạch ngói thì phải vận chuyển nhiều thứ,
Cơm nước cho thợ các người tự lo hay nhờ dân làng? Mã đội trưởng, ông nhờ các thím trong nhà giúp nhé. Mỗi ngày trả các thím 5 hào tiền thức ăn tính riêng. Ngày cuối cùng xây xong, tôi sẽ lên trấn mua miếng thịt về bồi bổ cho mọi người. Được, lát về tôi sẽ dặn một tiếng. Vậy chúng tôi cũng nhờ các thím giúp vậy. Cũng là 5 hào. Tôi lo tiền thịt ngày đầu tiên. Thanh Từ, Tuyển Nghị, hai người lo ngày nào? Tôi lo ngày thứ 3. Cô lo ngày thứ 5. Như vậy cứ cách một ngày là được ăn một bữa thịt. Tôi lo tiền thịt ngày thứ 8 và ngày cuối cùng. Dù sao nhà của tôi xây cũng lâu mà. Lưu Đan Kiều liếc Trần Tân Nguyệt một cái, khừ. Cùng một trường gia cả đấy. Chỉ là xinh đẹp hơn một chút thôi. Ai mà biết được, ta trước khi xuống nông thôn đã đoạn tuyệt quan hệ với gia đình rồi. Chẳng qua tôi chỉ nói vài câu sự thật thôi. Mà dám làm tôi nhục nhã trước mặt bao nhiêu người như vậy. Nếu không phải vì cha cần thăng tiến hơn nữa, thì tôi cũng chẳng cần nhờ vào nhà chị họ để bọn họ đăng ký cho tôi xuống cái nơi quỷ quái này. Cũng chẳng biết có người nào đó sau này còn có cơ hội hào phóng như vậy nữa không. Tôi lo ngày thứ 9 và ngày áp chót tôi cũng sẽ mua một miếng thịt. Đội trưởng ông cứ sắp xếp vào ngày nào cũng được. Vậy các người nộp tiền đi, tôi sẽ làm thủ tục cho. Ngày mai sẽ sắp xếp người đến xây nhà cho các người. Mọi người nộp tiền xong, viết một bản thỏa thuận, đồng dấu vào, xác nhận sau khi họ rời đi nhà sẽ thuộc về đại đội. Đại đội trưởng, ông viết cho chúng tôi mấy tờ giấy giới thiệu đi. Nếu mai khởi công, chiều nay chúng tôi lên trấn, sợ tối không về kịp. Mã đội trưởng cũng không nghĩ nhiều, viết giấy giới thiệu cho họ xong liền chia lương thực. Mã đội trưởng, chúng tôi có thể khai khẩn đất riêng bên cạnh nhà không? Mã đội trưởng liếc nhìn mấy người bọn họ. Sự chê bai hiện rõ trên khuôn mặt. Được chứ, nhưng các người phải tự khai hoang. Khai khẩn được bao nhiêu thì trồng bấy nhiêu. Chứ mấy người này cộng lại, khai khẩn không nổi nửa mẫu đất đâu. Thậm chí còn chẳng trồng nổi một cái mầm nào ấy chứ. Tiếp tập trước, từ Sang Bưu đi lên trấn, ghé hợp tác xã mua ít bánh ngọt và một ít hạt giống, nhưng không mua được thịt. Trong đám người qua lại nghe thấy nhắc đến chợ đen, thu hút sự chú ý của Từ Sang Bưu, liền đi theo sau. Đến một đầu hẻm, thấy có người chặn lại thu tiền. Từ Sang Bưu đến trước mặt hai người đó hỏi, ở đây có gạch ngói không? Cô cần bao nhiêu? 3.000 viên gạch, 500 viên ngói. Có heo giống tôi cũng lấy 2 con. Cô xây nhà à? 3.000 viên gạch thì không đủ xây nhà đâu. Tôi xây cái tường bao thôi. Cô đi theo tôi. Chuyện này phải hỏi đại ca của chúng tôi. Mày trông chừng ở đây, để tao đưa người ta vào đó. Sau đó cô được đưa vào một căn phòng. Sau khi giải thích mục đích đến với người đàn ông kia, hắn nói với Từ Sang Bưu, cứ gọi tôi là anh La là được. Thứ cô cần không nhiều. Gạch 60 đồng, ngói 30 đồng. Lấy qua chỗ tôi thì sẽ hơi đắt một chút. Heo giống tính cô 18 đồng một con. Tôi không bao sống đâu đấy. Được, bên các anh mùa đông có thu mua rau không? Giá cả thời này tôi không rõ lắm, nhưng thế này cũng khá rẻ rồi. Một thời gian nữa, trong không gian có thể thu hoạch được một mẹ rau để bán lấy ít tiền. Người đàn ông nghe nói có rau mùa đông, liền quan sát kỹ Từ Sang Bưu. Cô có nguồn hàng à? Mê mơn, chỉ bán vào mùa đông thôi. Em gái, cô không phải người vùng này đúng không? Mê mơn, nếu anh thu mua, vào đông tôi có thể ưu tiên cung cấp cho anh. Mê mơ. Từ Sang Bưu biết đối phương có chút nghi ngờ, nhưng điều đó không quan trọng. Hắn không thu thì tự khắc sẽ có người khác thu, hoặc tự mình đi bán cũng được. Chỉ là hơi rắc rối một chút thôi. Được, đồ cô cần chiều nay sẽ có. Lúc đó giao đến đâu cho cô? Cứ để ở đây đi, lát nữa tôi quay lại lấy. Nói rồi lấy ra 130 đồng. Số còn lại lấy cho tôi ít hạt giống. Đúng rồi, tôi mua thêm 50 cân thịt heo nữa. Lại lấy thêm 30 đồng tiền thịt. Anh là sai một đàn em đi lấy đồ. Đây được rồi. Em gái, cô là tri thức của làng nào vậy? Tôi ở Hồng Sơn Chuân. Từ Sang Bưu cũng không giấu giếm. Cái nơi hẻo lánh đó á, đến chó cũng chẳng thèm đến Hồng Sơn Chuân. Người đàn ông kinh ngạc nhìn cô. Cái làng đó hả? Tệ hại lắm đấy. Chẳng bao lâu sau, tên đàn em lúc này xách một miếng thịt chạy về.
Đại ca, bên ngoài lại có một cô em nữa tìm anh. Em gái, cô đi lối cửa sau trước đi. Mê mông, Từ Sang Bưu nhận lấy thịt, không nói gì thêm rồi rời đi. Người vào sau đó chính là Trần Tân Nguyệt. Nói chuyện vài câu với người đàn ông, lấy ra một túi bột mì trắng hỏi: có thu không? Người đàn ông thấy bột mì còn trắng hơn cả loại trên thị trường thì kinh ngạc. Ánh mắt nhìn Trần Tân Nguyệt cũng thay đổi. Em gái, hàng này cô có bao nhiêu? Không nhiều, tạm thời chỉ có thể đưa anh 300 cân. Trong lòng Trần Tân Nguyệt cảnh giác, nhưng cũng không sợ đối phương giở trò. Dù sao mình cũng có không gian, có thể vào bất cứ lúc nào. Nếu đối phương định ăn đen, thì mình cũng có thể cuốn sạch hàng của bọn chúng. Mê mông, tôi lấy hết. Sau này có hàng chúng tôi vẫn tiếp tục thu. Từ Sang Bưu ở bên ngoài nghe thấy giao dịch hoàn tất mới rời đi. Sau khi Trần Tân Nguyệt rời đi, anh La lập tức sai người bám theo. Vẫn có loại lương thực này sao? Hắn nghi ngờ có người đang giăng bẫy mình. Trần Tân Nguyệt đi không xa, liền phát hiện có người đang theo dõi, trực tiếp đấm cho hai tên đó một trận, dùng lời đe dọa, rồi bỏ đi. Trời đất ơi, cứ thế mà thả đi sao? Rõ ràng có thể tránh đi được, mà cứ thích lộ diện. Lộ diện thì thôi đi, lại còn thả người ta đi nữa. Người sống sót được ở thời mạt thế, một là mặc kệ rồi ẩn mình đi, hai là ra tay không để lại dấu vết. Ta lại nhảy ra đe dọa vài câu rồi thả người ta chạy mất. Cái này có hợp lý không hả trời? Còn phía anh La lại có người tìm hắn rồi. Anh La, lại có một cô gái đến tìm anh. Lại nữa sao? Cả hai đều nghi ngờ hôm nay gặp phải chuyện gì rồi. Đang cân nhắc xem có nên đi lánh mặt một thời gian không. Mê mông, anh La suy nghĩ một lát. Đã gặp hai người rồi, thì người này cũng cho vào luôn đi. Sau khi Lục Uyển Nhị vào, không nói lời thừa thãi, lấy ra đủ các loại nhân sâm. Có thu không? Toàn là loại 100 năm đầy nhé. Mắt người đàn ông sáng rực lên, nhưng cũng có chút đắn đo. Thu hết, giao dịch giữa hai bên diễn ra rất nhanh. Sau khi tiễn Lục Uyển Nhị đi, lập tức đóng cửa chợ đen lại. Buổi chiều, sau khi để những thứ Từ Sang Bưu cần vào trong sân, thì không quản nữa. Từ Sang Bưu ăn cơm xong ở bên ngoài rồi dạo một vòng, quay lại chỗ giao dịch, thu hết heo giống và ngói vào không gian. Trên đường về lại lôi từ không gian ra một chiếc xe, đi về phía làng. Đến đầu làng lại thu xe vào không gian, đeo một cái túi lớn quay về điểm tri thức. Tôi qua đằng kia xem rồi, nhà đã bắt đầu xây rồi. Hôm nay móng nhà đã làm xong rồi, cao tầm chừng này. Mê mông, cô có mua gạch ngói chưa? Chưa, còn phải mua mấy thứ đó nữa sao? Đại đội trưởng nói rồi, chỉ xây nhà thôi, mấy thứ khác không quản. Nghĩa là chỉ có nhà mà không có ngói. Gặp trời mưa là dễ bị dột lắm. Đắp giường lò cũng cần có gạch. Hôm nay tôi có mua một ít. Đợi tôi dùng xong, có thể giúp cô tính toán xem cần khoảng bao nhiêu. Cái người này cũng biết giữ khoảng cách đấy chứ. Cũng chẳng giống như trong sách nói là bị mất trí. Trong sách miêu tả Lục Uyển Nhị là một kẻ chỉ có nhan sắc, nhưng lại là một con điên mất trí. Vì đàn ông mà gây khó dễ đủ kiểu với những người phụ nữ tiếp cận nam chính. Nhưng anh ta hiện tại dường như không phải. Thích Cố Thanh Từ đến thế. Kiểu như có anh ta thì tốt, mà không có cũng chẳng sao. Một người rất lý trí. Mê mông, trước khi cô về, đám tri thức cũ thông báo cho chúng ta không được dùng bếp lò và củi của bọn họ. Chúng ta phải tự mình đi nhặt củi. Vừa nói xong bên ngoài vang lên một tiếng hét chói tai.